nó không có đủ nút dáng, nút thang, nhưng mà nó là nút là la mi là đủ. Cao. Đấy là một cái giá trị tinh thần của xã hội, có cái ý nghĩa để bảo tồn và giữ gìn các cái loại nhạc cụ do người Đất Lây ngày xưa người ta chế tác ra, người ta đẽo gọt từ những thánh đá này ra. Đá mà làm được đàn là yêu cầu về chất lượng, về chuyên môn, đặc biệt là cái tiếng đàn, cái tiếng phát ra phải là cái tiếng để có thể gọi là đàn, và ít nhất là những cái máy thẩm âm nó phải bắt được. Bởi vì rất là đơn giản, cục đá mà kêu mà không đạt thì máy nó không bắt. Việc phát huy gìn giữ cái bộ đàn đá Khánh Sơn sau 44 năm đi lưu diễn khắp mọi miền Tổ quốc và thế giới thì đã về với Khánh Sơn để có một cái ngày hội trưng bày bộ đàn đá, và chúng tôi đã triển khai sâu rộng đến toàn thể bà con nhân dân và mở các cái lớp truyền dạy. Cái đàn đá mà gọi là đang là bảo vệ để xin được là bảo vật quốc gia ấy, tức là 2 bộ đàn đá đầu tiên mà tỉnh Khánh Hòa tìm được ấy, thì với tôi có giá trị rất lớn, lớn hơn tất cả các cái bộ đàn đá hiện đang lưu hành ở đây. Bởi vì chỉ có bộ đàn đá Khánh Sơn đó mới thực hiện được một giai điệu của con người có chủ ý, mà đã gọi là đàn thì phải gọi là phải thực hiện được cái giai điệu của chủ ý của con người. Ngày văn hóa đã cùng với Hội Bảo tồn Di sản Văn hóa huyện Khánh Sơn đã phục dựng lại và tái tạo lại 10 bộ đàn đá, tổ chức tập huấn cho cán bộ văn hóa, cán bộ phòng văn hóa ở huyện Khánh Sơn để trong cái dự án mà bảo tồn phát huy giá trị văn hóa dân tộc gắn với phát triển du lịch. Theo dự án 6 của chương trình mục tiêu quốc gia về đồng bào dân tộc thì Sở đã triển khai cùng với Hội Bảo tồn, cùng với các nhạc sĩ để mà chúng ta phục dựng lại những cái bộ đàn đó.